Ly ơi, Ly cẩn thận nha con. Sữa cho Kobe uống nha, này Kobe giỏi quá. Kobe đi đây mẹ cho uống sữa nặng. Nè, ngồi xuống đây ăn sữa. Nào, ngồi đây. Ngồi đây ăn sữa cho mẹ làm nha. Con đi. Được không? Con nâng bình lên. Giỏi quá.